Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Kimi trong một tập tiếp theo của chuyên mục đặc biệt dành cho Giáng sinh. Như các bạn nhìn thấy thì Kimi hôm nay đứng trong bếp, vậy nên là chắc chắn sẽ làm một video liên quan đến nấu nướng hoặc là làm cái gì đấy để có thể ăn được, đúng không? Thì hôm nay Kimi muốn giới thiệu cho các bạn một loại bánh quy mà không thể thiếu trong bất cứ mùa Giáng sinh nào của gia đình Kimi cũng như là rất nhiều gia đình khác. Loại bánh quy đó có tên gọi trong tiếng Đức là Plätzchen và nhìn nó như thế này. Loại bánh quy này thì vào mùa Giáng sinh năm nào mình cũng làm, thì thật sự là trước đấy mình thử rất là nhiều những cái công thức khác rồi, thế nhưng mà không có công thức nào bằng cái công thức này. Thế nên mình muốn giới thiệu cho các bạn để nếu các bạn có muốn làm bánh quy cho mùa Giáng sinh thì hãy dùng công thức này nhé. Bởi vì chắc chắn nếu các bạn làm theo công thức này thì bánh sẽ cực kỳ ngon và đảm bảo tuyệt vời 100% luôn. Và chúng ta bắt đầu thôi. Nguyên liệu cho bánh cookie này thì gồm có 500g bột mì, 250g bơ. Nhưng mà bơ này các bạn chú ý là phải để lạnh nhé. Và chúng ta sẽ thái ra thành viên như thế này. 2 quả trứng, 225g đường, 1 thìa chiết xuất vani. Đây mình dùng loại chiết xuất vani thì nó sẽ thơm bánh hơn là dùng đường vani. 1 thìa bột nở, một chút xíu muối. Không biết các bạn có nhìn thấy không? Đây, một chút xíu muối thôi. Và mình sẽ làm bánh cookie này là hai loại. Một loại là bánh cookie bơ và một loại bánh cookie cacao. Vậy nên cho phần bánh cacao thì mình cần có 2 thìa ăn bột cacao và 1 thìa nước lạnh. Và bây giờ chúng ta sẽ nhào bột nhé. Đầu tiên mình sẽ cho bơ vào cùng với đường. Sau đó là một chút xíu muối, cũng như là 1 thìa chiết xuất vani vào trong này và sẽ trộn tất cả lại với nhau. Và mình sẽ dùng máy để đánh cho nó nhanh nhuyễn hơn. Sau khi mà đánh khoảng tầm 3 phút rồi thì mình sẽ cho thêm 2 quả trứng vào và tiếp tục đánh. Bây giờ mình sẽ cho bột nở và bột mì vào để trộn. Khi mà đã đánh tan bơ cũng như đường rồi trứng rồi thì thật ra cho bột vào luôn và trộn bằng tay cũng được. Vì cái máy của mình nó không được khỏe cho lắm. Thế nhưng mà nếu mà bạn nào mà ở nhà mà có máy đánh á, nó khỏe hơn một chút thì đánh bằng máy thì nó sẽ, thứ nhất là nó nhanh hơn và nó sẽ không bị mất sức. Sau khi mà nó cũng hơi dính vào nhau thế này rồi thì mình sẽ cho ra mặt bàn để tiếp tục nhào. Nó sẽ nhuyễn hơn. Mặt bàn này thì mình đã lau dọn và khử trùng trước khi nhào bánh rồi, thế nên là cũng có thể yên tâm về độ an toàn thực phẩm của món bánh. Sau khi mà bột nó đã ok rồi này, bột bánh nó đã mịn rồi thì mình sẽ chia bột bánh này ra làm hai. Một nửa thì mình sẽ để nguyên như vậy, và còn một nửa thì mình sẽ trộn với bột cacao. Mình sẽ tạo ra một cái lỗ như này, sau đó cho bột cacao vào. Thơm quá, thơm quá. Sau đó là cho nước dần từ từ vào, phanh nhau dần từ từ thì nó mới đều được. Khi mà nặn cái cục cacao này thì các bạn phải nặn cho thật kỹ để bột nó đều màu, chứ nếu không nó sẽ bị loang lổ, thì lát nữa ra bánh nó sẽ không đẹp. Sau khi mà đã nặn xong 2 cục bột này rồi thì mình sẽ gói bột vào ni lông và để cho bột nghỉ. Nếu mà các bạn có thời gian thì tốt nhất là để bột nghỉ qua đêm thì nó sẽ rất là ngon. Còn nếu mà không có thời gian thì các bạn để khoảng tầm 4 đến 6 tiếng thì là cũng ok rồi. Nhưng mà để qua đêm thì bột bánh sẽ tuyệt vời luôn.
Đây là hai cục bột mà mình đã chuẩn bị từ hôm qua. Một loại là bánh quy bơ và một loại là bánh quy cacao. Trước khi các bạn bắt đầu làm bánh ý, thì tốt nhất là nên bỏ ra khỏi tủ lạnh trước đó 1 tiếng rồi sau đó mới bắt đầu làm. Công đoạn bây giờ chỉ còn có nhào lại bột một chút để cho nó mềm bột hơn. Và sau đó là sẽ lăn bột và in những cái hình này lên. Sau đó là cho lên nướng thôi. Bởi vì là để trong tủ lạnh ý, thế nên là bột nó cũng hơi cứng lại. Trước khi mà cán bột thì phải nặn lại một chút để cho bột nó mềm và nó không bị vỡ khi mà mình cán. Rắc một chút bột ở dưới để khi mà lăn bột nó sẽ không bị dính ở mặt bàn. Độ dày của bánh thì các bạn có thể tùy nhá. Nhưng mà mình thì mình thích ăn bánh nó dày hơn một chút. Và như thế nó sẽ thơm và xốp bánh hơn. Sau đó là xếp những cái khuôn như thế này lên. Đây, mình có một cây thông. Làm bánh này khi mà ấn những cái khuôn này giống như kiểu chơi xếp hình ý. Phải lựa thế nào để mà mình có thể lấy ra được nhiều bánh nhất có thể. Đây, bánh của mình làm dày như thế này. Một cây thông rất xinh đẹp. Bây giờ mình sẽ cho mẻ bánh đầu tiên vào lò nướng ở nhiệt độ là 200 độ và khoảng tầm 8 đến 10 phút tùy vào độ dày và mỏng của bánh. Còn bánh của mình thì mình cứ để tầm 9 phút xem sao. Đây, mẻ bánh đầu tiên của mình đã ra lò rồi đây. Lúc đấy mình để 9 phút thôi, thế nhưng mà lúc sau mình lại nghĩ thế nào bấm thêm 30 giây, thế là nó hơi bị cháy ở những cái cạnh này. Đó thì nó không được đẹp cho lắm nhưng mà cũng ok. Bây giờ mình sẽ để cho bánh nguội khoảng tầm 2 phút ở trên này. Xong sau đó là mình sẽ chuyển ra một cái khay khác như thế này cho nó nguội hẳn đi. Sau đó thì mình mới trang trí. Trong khi mà chờ bánh nó nguội thì mình sẽ chuẩn bị đồ để trang trí. Nhưng mà mình cũng trang trí rất là đơn giản thôi. Mình chỉ cho một chút sô-cô-la lên trên thôi. Bánh quy bơ thì mình sẽ trang trí bằng sô-cô-la đen. Bánh cacao thì mình sẽ trang trí bằng sô-cô-la trắng. Đầu tiên là mình sẽ cho sô-cô-la lên cách thủy và sau đó sẽ vẽ lên trên bánh á. Khi mà hấp cách thủy thì các bạn chú ý là các bạn lấy một chút nước thôi để làm sao khi mà sôi lên, nước sôi lên cũng không bị chạm vào đáy của bát. Và mình sẽ chỉ hấp cách thủy 2/3 chỗ sô-cô-la của mình thôi. Còn lại 1/3 mình sẽ để lại để lát nữa dùng để cân bằng cái nhiệt độ của sô-cô-la. Khi mà sô-cô-la đã chảy hết rồi thì các bạn có thể tắt bếp đi. Sau đó là nhấc bát sô-cô-la ra. Xong chúng ta sẽ cân bằng nhiệt độ cho cái sô-cô-la này để làm sao mà lát nữa nó vẫn còn bóng được sô-cô-la và cũng như là vẫn giữ được độ giòn. Mình là một đứa mà rất là lười trang trí bánh luôn ấy. Thế nên là hầu như mình chỉ dùng sô-cô-la đen và sô-cô-la trắng rồi rải lên bánh thế thôi, chứ còn không có trang trí gì nhiều. Nhiều người ta còn trang trí kiểu bút này bút kia, màu này màu khác lên bánh cơ. Mình thấy cũng làm này khá là đẹp, thế nên là mình cứ thế mình làm thôi. Đấy, cái rác này là nhanh nhất này, mà bánh ra cũng đẹp nữa cơ. Và như thế là món bánh đã xong rồi. Bây giờ mình chỉ chờ sô-cô-la nó khô lại và sau đó là có thể cho vào túi rồi. Và những nguyên liệu để làm món bánh này thì rất đơn giản, không có gì quá khó tìm cả. Thế nên là nếu các bạn thấy món bánh này hấp dẫn thì hãy thử vào bếp và làm lại món này xem sao. Và nếu các bạn thích video của Kimmy thì hãy cho Kimmy một like, subscribe, comment cũng như chia sẻ nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye!